Một con cua to tổ bố nhưng ăn ngon nhất chỉ có cái chân, vậy mà có giá lên đến cả chục triệu đồng. Vì sao cua hoàng đế có cái gì mà đắt như vậy? Viết về cua hoàng đế thôi chứ mình cũng chưa được thử bao giờ. Cua hoàng đế, cái tên nghe đã sang chảnh rồi. Và cái tên cua hoàng đế thực ra không phải do người Việt tự đặt mà xuất phát từ tên gọi quốc tế của cái con cua này, gọi là king crab, nghĩa đen là cua vua. Khi dịch sang tiếng Việt, vua trong thế giới động vật, ẩm thực thường được nâng lên thành hoàng đế cho đúng với cái kiểu tôn vinh, và cái tên đó đã bám theo con cua này cho đến tận bây giờ. Lý do đầu tiên người ta gọi nó là vua hoặc hoàng đế là vì kích thước quá chênh lệch so với phần còn lại của thế giới cua. Một con cua hoàng đế trưởng thành có thể nặng đến gần chục cân, sải chân mở ra có thể dài gần 2 mét. Từng chiếc chân lại to và dài đến mức đặt cạnh cua biển thông thường trông như hai loài hoàn toàn khác nhau. Trong tự nhiên rất hiếm loài cua nào có thể hình áp đảo đến như vậy, lực sĩ đến như vậy, nên việc gọi nó là vua cua gần như là điều bắt buộc. Không chỉ to, dáng vẻ của cua hoàng đế cũng mang cảm giác rất đế vương. Chân dài xòe rộng, lớp vỏ dày và gai góc như áo giáp, càng lớn, thô và đầy sức nặng. Nhìn con cua hoàng đế bò chậm rãi dưới đáy biển lạnh, người ta dễ liên tưởng đến hình ảnh của một kẻ thống trị. Không nhanh quá, không đông quá, nhưng xuất hiện thì khiến mọi loài khác phải tránh sang một bên. Bên cạnh yếu tố của tự nhiên thì vị thế ẩm thực cũng góp phần hoàn thiện cái tên này. Ở phương Tây, cua hoàng đế từ lâu đã không phải là món ăn bình dân. Nó gắn liền với nhà hàng cao cấp, yến tiệc sang trọng và tầng lớp giàu có. Người ta không ăn cua hoàng đế cho no mà ăn để thưởng thức, để đãi khách, để thể hiện đẳng cấp của mình. Trong bối cảnh đó, nó dần được mặc định là ông vua ở trên bàn tiệc, vua cua, đứng trên các loại cua khác về giá trị và biểu tượng. Vì vậy khi gộp tất cả lại, kích thước lớn nhất, ngoại hình và uy quyền cũng như vị thế cao nhất trong giới ẩm thực, thì cái tên cua hoàng đế không hề là lời tâng bốc quá đà. Nó đơn giản chỉ là cách con người gọi tên một loài cua mà trên mọi phương diện đều xứng đáng ở vị trí cao nhất trong thế giới của mình. Nhưng sự thật thì ngày xưa rất xưa nó không đắt như vậy. Ít người biết rằng trước thế kỷ 20, cua hoàng đế, cụ thể là cua hoàng đế ở Alaska, từng không hề được xem là đặc sản. Trái lại, ở một số khu vực ven biển, chúng xuất hiện với mật độ dày đến mức gây phiền phức cho ngư dân. Cua quá nhiều, to xác, vướng lưới, chiếm chỗ của những loài cá có giá trị thương mại hơn. Vì không có giá trị trên thị trường, cua hoàng đế khi đó thường bị xử lý một cách rất phũ phàng, làm phân bón, làm mồi câu, thậm chí bị bỏ lại sau mỗi chuyến đánh bắt. Thời điểm bấy giờ, giá trị ẩm thực của loài cua khổng lồ này gần như là bằng không. Bước ngoặt chỉ đến khi công nghệ bảo quản lạnh và vận chuyển đường dài bắt đầu phát triển mạnh vào đầu thế kỷ 20. Lần đầu tiên hải sản từ vùng biển lạnh Alaska có thể được giữ tươi đủ lâu để đưa tới những thành phố lớn. Khi cua hoàng đế xuất hiện trong bếp của đầu bếp Mỹ và châu Âu, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Thịt cua trắng, sợi to, ngọt đậm và khác biệt rõ rệt so với những loại cua quen thuộc. Điều này đã khiến nó nhanh chóng được chú ý. Từ một thứ bị coi là dư thừa, cua hoàng đế bắt đầu bước ra khỏi vùng biển lạnh để đi vào menu của từng nhà hàng. Từ nửa sau thế kỷ 20, cua hoàng đế chính thức trở thành món ăn vua của ẩm thực cao cấp. Các nhà hàng sang trọng ở Âu Mỹ không chỉ bán cua vì nó ngon mà còn vì cách trình diễn. Nguyên những chiếc càng cua dài trắng được hấp nóng bốc hơi nghi ngút khi đặt trên bàn ăn đã tạo ra một hiệu ứng rất mạnh. Thực khách chưa cần nếm đã thấy rất đáng tiền. Trong các bữa tiệc doanh nhân, yến tiệc, lễ hội hay dịp tiếp khách quan trọng, khách VIP, cua hoàng đế đã trở thành một lựa chọn để thể hiện sự trọng thị và đẳng cấp. Theo thời gian, cua hoàng đế đã vượt ra khỏi khái niệm của một món ăn bình thường. Nó trở thành biểu tượng của sự giàu có, của trải nghiệm xa xỉ và của những bữa tiệc không dành cho số đông. Chính hình ảnh đó cộng với nguồn cung hạn chế và nghề đánh bắt đầy rủi ro đã liên tục đẩy giá trị của cua hoàng đế lên cao. Từ cua bị vứt đi, nó hoàn thành một hành trình hiếm có, trở thành vua trên bàn tiệc và giữ vững vị trí hoàng đế ấy cho đến tận ngày hôm nay. Lý do khiến cua hoàng đế đắt rõ ràng là bởi nó rất to. Nó là loại cua lớn nhất trên thế giới, đúng nghĩa là vua chúa trong họ hàng nhà cua. Một con cua hoàng đế trưởng thành có thể nặng cả chục cân, sải chân mở gần 2 mét như đã nói, nhìn như sinh vật trong phim tài liệu. Nhưng cái đáng giá nhất không phải là kích thước mà là ở chất lượng thịt. Thịt cua hoàng đế rất ngon, đấy là người ta tả như vậy chứ mình cũng chưa được ăn. Vấn đề là thịt chỉ tập trung ở chân và càng, phần thân thì gần như rỗng. Điều đó có nghĩa là bạn đang trả tiền cho một con cua nặng cả chục cân nhưng thực chất chỉ thu hoạch được một phần nhỏ. Cua hoàng đế đắt bởi vì bắt nó thì khó. Cua hoàng đế không mấy xuất hiện ở vùng biển nhiệt đới xanh ngắt, nắng vàng, cát trắng. Nó chọn những nơi khắc nghiệt bậc nhất của đại dương, mà khắc nghiệt thì tất nhiên là phải đắt rồi. Đó là vùng biển lạnh ở phía Bắc Thái Bình Dương, nổi tiếng nhất là biển Bering gần Alaska.
Ở đó nước biển chỉ quanh quẩn 3 đến 5 độ C, lạnh đến mức ngâm tay vài phút là buốt thấu xương. Cua lại sống sâu 200-300 mét, nơi ánh sáng yếu, áp suất lớn, sóng gió trên mặt biển thì lúc nào cũng sẵn sàng trở mặt. Nói cho dễ hình dung thì đây là nơi mà con người chỉ cần sơ sẩy một nhịp là đã phải trả giá bằng cả mạng sống của mình, chứ không phải là nơi thong dong thả lưới đi về cầm vài con cua một cách nhàn nhã. Chính vì thế, bắt cua hoàng đế trở thành một trong những nghề nguy hiểm nhất trên thế giới, và bắt khó thì người ta mới thấy nó đắt. Mùa săn cua không kéo dài quanh năm và cũng không sẵn cua như ngày xưa. Mùa săn cua bây giờ chỉ vỏn vẹn vài tuần, thường rơi vào cuối thu và đầu đông, đúng lúc biển động dữ dội nhất. Ngư dân buộc phải tranh thủ từng ngày và từng giờ, hết mùa là cấm bắt ngay, bắt vượt hạn ngạch cũng là bị phạt. Còn thời tiết thì có thể đổi từ yên ả sang bão gió chỉ trong vài phút, không báo trước và không có sự chuẩn bị. Người trong nghề từng nói rằng đi bắt cua hoàng đế là đánh cược mạng sống của mình với đại dương. Trượt chân trên bong tàu trơn băng, bị dây tời cuốn vào, bị sóng đánh văng khỏi tàu hay rơi xuống nước lạnh sẽ dẫn tới hạ thân nhiệt. Tất cả đều không phải là chuyện hiếm. Và cái giá của những rủi ro ấy không biến mất, nó được cộng thẳng vào giá của con cua khi lên bàn ăn. Bạn đang ăn cua hoàng đế thì bạn đang trả tiền cho sự nguy hiểm mà người khác đã gánh thay mình. Lại có một câu hỏi được đặt ra, thế thì tại sao không nuôi cua cho nó rẻ hơn? Nhiều người đã nghĩ như vậy, tôm hùm nuôi được, sao cua hoàng đế không nuôi? Nhưng thực tế là nuôi không được. Cua hoàng đế lớn cực chậm, phải mất từ 7 đến 10 năm mới đạt kích thước thương phẩm. Trong suốt quãng thời gian đó, nó đòi hỏi môi trường nước lạnh, sâu và ổn định, thứ mà nuôi công nghiệp rất khó tái tạo lâu dài. Nuôi một con cua cả chục năm, vừa cho ăn, vừa giữ nhiệt độ, vừa phòng bệnh, vừa chịu hao hụt thì chi phí đội lên gấp nhiều lần so với giá bán. Bài toán kinh tế lúc này hoàn toàn không khả thi. Vì vậy cua hoàng đế gần như 100% là đánh bắt tự nhiên, không có trang trại cua quy mô lớn để bơm hàng ra thị trường và kéo giá xuống. Gộp tất cả lại mới thấy giá cua hoàng đế không chỉ nằm ở miếng thịt ngon mà còn nằm ở nơi nó sống, cách nó được đánh bắt và những rủi ro mà con người phải đối mặt để mang nó từ đáy biển lên tận bàn ăn nhà mình. Hiểu đến đây rồi, người ta thường không hỏi tại sao cua hoàng đế đắt nữa mà chỉ gật đầu, đắt cũng là phải. Thực ra, cùng gọi là cua hoàng đế nhưng cũng có nhiều phiên bản. Loại đắt nhất là cua hoàng đế đỏ bởi vì thịt nhiều nhất, sợi thịt to và ngọt và được thị trường quốc tế chuộng nhất. Ngoài ra còn có cua xanh, cua vàng thì rẻ hơn một tí, thịt vẫn ngon nhưng không phải là đỉnh cao. Ở Việt Nam phần lớn cua hoàng đế bán ra là loại xanh nên giá mềm hơn so với hàng Alaska chính gốc nhưng vẫn là món xa xỉ. Và cần lưu ý một lần nữa rằng ở nhiều nước cua hoàng đế không bán nguyên con mà bán theo chân và càng, bởi vì phần thân gần như là không có thịt, chân là phần có giá trị nhất, dễ bảo quản và dễ vận chuyển. Một cặp chân cua to có thể nặng cả cân, thịt đầy ắp, ăn sướng miệng hơn rất nhiều so với việc bê nguyên con cua về mà ngắm. Tổng kết lại, cua hoàng đế đắt không phải vì người ta làm giá mà vì nó đắt thật. Nó đắt vì nó hiếm, mùa ngắn, sản lượng có giới hạn. Nó đắt vì đánh bắt nguy hiểm và đánh đổi bằng tính mạng của ngư dân. Nó đắt bởi vì không nuôi được, hoàn toàn phụ thuộc vào thiên nhiên. Và nó đắt bởi vì nó ngon. Bạn đã được ăn cua hoàng đế bao giờ chưa? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.